Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đệ tử chúng con thành tâm cầu nguyện. Đệ tử chúng con thành tâm cầu nguyện. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Quan Âm Thế Chí. Quan Âm Thế Chí. Chư đại hải chúng. Chư đại hải chúng. Đại từ đại bi. Đại từ đại bi. Phóng quang tiếp độ. Phóng quang tiếp độ. Cho Phật tử Nghiêm Văn Đồng pháp danh phúc tâm. Cho Phật tử Nghiêm Văn Đồng pháp danh phúc tâm. Phật tử Lê Thị Đạt pháp danh Diệu Thành. Phật tử Lê Thị Đạt pháp danh Diệu Thành. Phật tử Nguyễn Thị Te pháp danh Diệu Tiến. Phật tử Nguyễn Thị Te pháp danh Diệu Tiến. Phật tử Lê Văn Cảo pháp danh Phúc Cao. Phật tử Lê Văn Cảo pháp danh Phúc Cao. Cùng tất cả các vị pháp giới hữu duyên. Cùng tất cả các vị pháp giới hữu duyên. Được vãng sinh về Tây phương cực lạc. Được vãng sinh về Tây phương cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Xin Đức Phật A Di Đà. Xin Đức Phật A Di Đà. Cho Phật tử Nghiêm Văn Đồng pháp danh phúc tâm. Cho Phật tử Nghiêm Văn Đồng pháp danh phúc tâm. Phật tử Lê Thị Đạt pháp danh Diệu Thành. Phật tử Lê Thị Đạt pháp danh Diệu Thành. Phật tử Nguyễn Thị Te pháp danh Diệu Tiến. Phật tử Nguyễn Thị Te pháp danh Diệu Tiến. Phật tử Lê Văn Cảo pháp danh Phúc Cao. Phật tử Lê Văn Cảo pháp danh Phúc Cao. Cùng tất cả chư vị pháp giới hữu duyên. Cùng tất cả chư vị pháp giới hữu duyên. Được vãng sinh về Tây phương cực lạc. Được vãng sinh về Tây phương cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Quy mạng lễ A Di Đà Phật. Quy mạng lễ A Di Đà Phật. Ở phương Tây thế giới an lành. Ở phương Tây thế giới an lành. Con nay xin phát nguyện vãng sinh. Con nay xin phát nguyện vãng sinh. Cúi xin Đức Từ Bi tiếp độ. Cúi xin Đức Từ Bi tiếp độ. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Chúng đồng quỳ. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Chúng đồng ngồi niệm Phật. A Di Đà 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 Phật. A
A Di Đà Phật. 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 A
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật. A
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật. A
A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Phật tử Nghiêm Văn Đồng pháp danh phúc tâm, hồi hướng cho Phật tử Nghiêm Văn Đồng pháp danh phúc tâm, hồi hướng cho Phật tử Lê Thị Đạt pháp danh Diệu Thành, hồi hướng cho Phật tử Lê Thị Đạt pháp danh Diệu Thành, hồi hướng cho Phật tử Nguyễn Thị Te pháp danh Diệu Tiến, hồi hướng cho Phật tử Nguyễn Thị Te pháp danh Diệu Tiến, hồi hướng cho Phật tử Lê Văn Cảo pháp danh Phúc Cao, hồi hướng cho Phật tử Lê Văn Cảo pháp danh phúc cao, cùng tất cả chư vị pháp giới hữu duyên, cùng tất cả chư vị pháp giới hữu duyên, hồi hướng cho tất cả thần linh hương linh chúng sinh, hồi hướng cho tất cả thần linh hương linh chúng sinh đang hiện hữu nơi đây, đang hiện hữu nơi đây, tất cả đều được vãng sinh về Tây phương cực lạc. tất cả đều được vãng sinh về Tây phương cực lạc. Nguyện A Di Đà Phật. Nguyện A Di Đà Phật. Quan Âm Thế Chí, Quan Âm Thế Chí, chư đại hải chúng, chư đại hải chúng, đại từ đại bi, đại từ đại bi, phóng quang tiếp độ, phóng quang tiếp độ, trên đền bốn ơn nặng, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ tam độ. dưới cứu khổ tam độ. Nếu có ai thấy nghe, Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, hết một báo thân này, đồng sinh cực lạc quốc. đồng sinh cực lạc quốc. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Vậy chúng ta đang ngồi. Rồi, hôm nay con sẽ phân tích để cho các ông, các bà với lại cụ Te nha. Cụ Te nghe rõ không? Nghe rõ đúng không? Hạn tài hạn tốt đúng không ạ? Để cho mình làm sao đời này mình có phước để mình về Tây phương cộng đồng nhá. Thì hôm nay con phân tích này là hôm nay tất cả chúng ta hiện hữu ngồi nơi đây, Đức Phật dạy là do nghiệp mà có thân này. Nhớ con dặn các ông với cụ nhá, là do nghiệp nên có thân này. Mà Phật dạy là gì? Đã có nghiệp ắt phải chịu khổ đau. Đấy. Thì hôm trước con nói này, chúng ta đến thế gian do hai thứ. Một là dẫn nghiệp, hai là mãn nghiệp. Thế nào là dẫn nghiệp? Thế nào là mãn nghiệp? Đấy, ông nghe thật kỹ thì ông sẽ biết được là tại sao hôm nay mình đau, tại sao mình bệnh, tại sao mình mong chết mà chưa được. Đấy, không phải tự nhiên. Dẫn nghiệp có nghĩa là do đời trước tạo tác mà hôm nay dẫn đến là có được thân người. Đấy, ông nhớ là do đời trước mình tạo nên nó dẫn đến hôm nay chính là có được thân người. Đấy. Mãn nghiệp là do quá trình mình tạo là thiện và tạo ác, nên cái người thiện họ hưởng quả phúc báo là thân thể họ khỏe mạnh. Đấy. Gia đình giàu sang, mọi thứ là hạnh phúc, gọi là thiện nghiệp đời trước là mãn sang đời này. Thì có người gọi là tạo, gọi là ác, nên đời này sinh ra thân thể có thể bệnh tật, hoặc là về cuối đời đau nhức, bệnh tật, rồi gia đình không êm ấm, mọi thứ đến với mình thì do mãn nghiệp đời trước. Đấy. Vậy thì hôm nay cứ đối chiếu như vậy thì các cụ, ông, các bà ở đây vậy là biết rằng vậy là hôm nay không phải tự nhiên, không phải ngẫu nhiên mà mình có mặt trên đời, cũng không phải tự nhiên, không phải ngẫu nhiên mà mình bị đau nhức bệnh tật. Đấy, vậy là hoàn toàn
đều do đời trước dẫn đến đây, mà hôm nay mình phải chịu nó. Đấy, ông Đồng hiểu không ạ? Vậy hôm nay Phật mới dạy đã có thân nghiệp báo, ắt phải bị bệnh rồi. Đấy, mà đã có thân thì đố ai mà chạy được. Phật nói là muốn không bệnh thì phải không có thân. Đấy, vì ta có thân nên ta mới chấp nó là thân của ta. Nên nó đau ngón chân thì chấp vào ngón chân của ta, đau ngón tay thì nó là ngón tay của ta. Đấy, giống như này này, cái nhà bây giờ mình chấp nó là của ta, mai mà những hòn ngói thì nó rơi xuống kia kìa là ông phiền não lắm đấy. Là vì nó là của ta mà. Còn ông hàng xóm không có phiền não đâu. Vì nó không phải của ông ta. Đúng chưa? Vậy cũng như vậy, là do chấp nó